tiếp được. Đó. Thì các anh chị nhấn vào cái nút là đồng ý ghi màn hình, đồng ý ghi chép nội dung của buổi Zoom thì là nó sẽ tiếp tục. Mỗi anh chị sẽ thấy một cái thông báo đó. Thế chúng ta tưởng tượng là mục đích của cái kênh đó, đúng không ạ? Chúng ta biết là có những cái kênh đào nó sẽ dẫn nước từ một cái con sông lớn, hoặc là từ biển, hoặc là từ một cái nguồn dòng chảy lớn, nó dẫn kênh về cái hồ chứa của chúng ta, hay là cái ao của chúng ta, hay là cái đầm của chúng ta. Mục đích của con kênh nó là như vậy. Thế thì hồ chứa chính là gì ạ? Chính là cái nơi mà chúng ta làm chủ, đúng không ạ? Đó, chúng ta sẽ vẽ một cái hồ chứa đây. Đó, đây là một cái hồ chứa. Đó. Và các cái con kênh này thì nó sẽ chảy về, nó sẽ dẫn nước nó chảy về. Đó. Nó dẫn nước nó chảy về đâu ạ? Nó chảy về cái hồ chứa của chúng ta. Đó. Như thế này. Và chúng ta sẽ làm chủ ở trên cái hồ chứa này, tức là host. Đó. Chúng ta sẽ tìm hiểu cái khái niệm về hosting. Đó. Hosting tức là làm chủ, đúng không ạ? Đó. Chúng ta sẽ có một cái miếng đất và chúng ta làm chủ trên cái miếng đất này. Đó. Còn nếu mà chúng ta làm nội dung, chúng ta làm nội dung ở trên các mạng xã hội, đúng không ạ? Ở đây chúng ta ghi là nội dung. Thế thì khi mà chúng ta làm nội dung này đó, ở trên các kênh như là YouTube, Facebook vân vân, là chúng ta đang làm gì ạ? Chúng ta đang chia sẻ cái nội dung đó với người dùng ở trên kênh đó, ví dụ như ở trên Facebook đi. Đó. Và chúng ta tạo nội dung, chúng ta giữ chân người dùng cho Facebook, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ chúng ta cũng làm nội dung, và chúng ta làm nội dung ở trên website của chúng ta như thế này. Thì là chúng ta sẽ giữ chân người dùng ở trên nền tảng website của chúng ta. Và nó có một cái điểm mạnh ở đây là gì? Là chúng ta tự quyền quyết định mọi thứ. Tức là cái tính làm chủ ấy, cái tính làm chủ nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Làm chủ. Ví dụ, anh chị và các bạn có thể là đăng nội dung mình theo ý muốn của mình, đúng không ạ? Hoặc là đăng bài viết này, đó, hoặc là hình ảnh này, hoặc là video. Thì không ai làm gì các anh chị cả, đúng không ạ? Đương nhiên là nó cũng phải trong cái phạm vi của pháp luật cho phép, đúng không ạ? Đó. Nhưng mà giả sử như chúng ta đăng một cái video nào đó ở trên TikTok mà nó không phù hợp với cái quy định của nền tảng đó, thì họ có thể xóa video của các anh chị, đúng không ạ? Xóa hình ảnh, xóa bài viết của các anh chị. Nhưng mà trên website của các anh chị thì không ai có quyền đó cả. Tức là chúng ta sẽ làm chủ được nhiều hơn rất là nhiều. Bởi vì nó là mảnh đất của chúng ta có quyền quyết định cái điều đó. Đó. Và khi mà chúng ta dẫn được người dùng, tức là user đấy, user tức là người dùng, và có thể là khách hàng tiềm năng của chúng ta, đúng không ạ? Khách hàng tiềm năng, chúng ta dẫn họ từ các cái kênh này về website của chúng ta, và chúng ta thu thập cái gì ạ? Chúng ta sẽ thu thập email của họ, đúng không ạ? Đó. Và chúng ta sẽ tiến hành là làm cái gì ạ? Gửi email marketing để chăm sóc lại. Giống như là Lộc gửi email cho các anh chị đấy. Với một người dùng hay là với một khách hàng tiềm năng nào đó mà lần đầu tiên chúng ta gặp họ, đúng không ạ? Thì để mà ra được chuyển đổi luôn thì nó cần phải cái nội dung của chúng ta phải rất là xuất sắc. Nhưng mà chúng ta không phải là những người xuất sắc thì chúng ta cần phải chăm sóc lại họ, đúng không ạ? Đó. Thì cái việc chúng ta gửi email marketing cho họ chính là chúng ta chăm sóc lại. Đó. Và cái thứ hai đó là gì ạ? Như vừa rồi thì nói chuyện vui một chút thôi, đúng không ạ? Đó, ví dụ như một số kênh YouTube, đúng không ạ? Chúng ta xây lên đến bao nhiêu ạ? Chúng ta xây dựng được một cái kênh YouTube là 10.000 sub chẳng hạn. 10.000 subscriber, tức là 10.000 người theo dõi. Nhưng mà nếu như chúng ta không thu thập được cái email của 10 người này, thì đồng nghĩa với việc là nếu như chúng ta bị mất kênh, chúng ta bị mất cái kênh YouTube, thì sẽ mất một thời gian khá là lâu để chúng ta có thể lấy lại được cái đó. Nhưng nếu như chúng ta có được cái email của 10.000 người này, đúng không ạ? Và họ đăng ký nhận thông tin từ chúng ta, thì chúng ta sẽ làm gì được ạ? Nó không biết cách nào để, tức là các anh chị đang vuốt trên màn hình, đúng không ạ? Nó cũng chưa biết cách nào sao để tạm khóa cái thao tác của các anh chị.
Thế để Lộc vào cái phần bảo mật. Cái phần chia sẻ ghi chú này, chia sẻ bằng trắng thì Lộc sẽ tạm tắt của anh chị nhé, để chúng ta sẽ không không di chuyển trên màn hình của anh chị, nó sẽ không bị vẽ ở trên màn hình của Lộc. Đó. Thì bây giờ chúng ta đang có quyền là quyền trò chuyện này, quyền tự đổi tên này, quyền tự bật tiếng này, quyền bật video này. Đó. Được chưa ạ? Đấy, chúng ta có một số cái quyền như vậy. Rồi. Bây giờ anh chị còn thao tác còn vẽ ở trên màn hình đúng không ạ? Anh chị thông cảm một chút vì là nếu mà nhiều người cùng vẽ trên này thì nó sẽ một chút nó bị rối. Đấy. Rồi. Bây giờ tiếp tục nhé. Nên là các anh chị thấy là kể cả những doanh nghiệp lớn hay là doanh nghiệp nhỏ đúng không ạ? Họ đều nghĩ đến cái việc là có được cái thông tin của người dùng đúng không ạ? Tức là cái email của họ để làm gì ạ? Để chúng ta follow đúng không ạ? Kể cả những người như là anh chị biết là ai nhỉ? Russell Brunson đúng không ạ? Russell Brunson thì cũng là có các cái hệ thống phễu đúng không ạ? Có các cái hệ thống phễu funnel đấy. Thế chúng ta biết là gì ạ? Là cái hệ thống phễu funnel này thì cần phải có gì ạ? Cần phải có ví dụ như là chuỗi funnel về follow up bằng email marketing chẳng hạn đúng không ạ? Đấy, chăm sóc liên tục thông qua email như thế này. Vâng, thế các anh chị nếu mà dùng điện thoại thì chúng ta thông cảm chút là không thao tác ở trên màn hình để nó không vẽ như này là được. Rồi. Đó. Và khi mà chúng ta đã nắm vững được cái website này, cái nền tảng này ấy, thì sau này chúng ta sẽ triển khai được landing page này đúng không ạ? Tức là các cái trang bán hàng ấy. Thì nguyên tắc của nó cũng gần như vậy thôi. Đó, chúng ta sẽ đi từ cái website là cái cơ bản. Và trong cái khóa học này thì Lộc sẽ cung cấp cho các anh chị là cái nền tảng như vậy để chúng ta sở hữu được một cái website. Nếu mà nói về lợi ích của website thì nó có rất là nhiều những lợi ích khác nhau đúng không ạ? Và mỗi một anh chị đến trong cái khóa học này thì sẽ có một nhu cầu và làm website khác nhau. Nhưng mà về bản chất của marketing thì nó đều là chăm sóc lại khách hàng đúng không ạ? Một khách hàng thì có thể là người ta sẽ gặp mình hoặc là tương tác với mình 10 đến 20 lần, người ta xem những cái nội dung của mình. Đó. Thì bắt đầu nó mới tạo ra được cái chuyển đổi đúng không ạ? Đó, như anh chị biết là trong kinh doanh truyền thống thì nó sẽ đi từ thị trường lạnh đúng không ạ? Thị trường lạnh. Sau bắt đầu là chuyển sang thị trường nóng đúng không ạ? Lạnh chuyển sang ấm này, sau đó là nóng này đúng không ạ? Đó, khi nào đạt đến 100 độ C thì sẽ tạo ra được cái chuyển đổi. Đó. Thế cũng như vậy thôi. Lộc chia sẻ với anh chị này thì có những anh chị thì Lộc chưa biết bao giờ, cũng chưa gặp bao giờ đúng không ạ? Nhưng mà thông qua cái việc chia sẻ này thì các anh chị sẽ hiểu mình hơn và biết được cái giá trị mình trao đi tới các anh chị, các bạn, thì nó sẽ trở nên ấm dần cái mối quan hệ này đúng không ạ? Và nếu như Lộc tiếp tục chăm sóc các anh chị thông qua cái chuỗi email của Lộc, tức là có những cái nội dung gì hữu ích, nội dung gì hay, những cái nội dung gì giá trị thì Lộc sẽ gửi qua email cho các anh chị, thì nó sẽ làm ấm cái mối quan hệ này đúng không ạ? Và nếu như các anh chị mà chăm sóc cái tệp khán giả của mình hay là cái đối tượng khán giả của mình là audience đúng không ạ? Audience là khán giả, thì khi mà các anh chị chăm sóc bằng một cái chuỗi follow như thế này ạ, thì dần dần thì sẽ chuyển đổi đúng không ạ? Và khi mà các anh chị chào những cái sản phẩm hay là một cái giải pháp hay một cái dịch vụ nào đó tới khán giả của mình thì họ sẽ có khả năng cao là họ sẽ đăng ký sử dụng hoặc họ mua cái dịch vụ của các anh chị. Đó. Thế là Lộc đang nói góc độ là tổng quan là như vậy nhé. Còn đương nhiên là làm website thì nó cũng có cái ưu điểm và cũng có nhược điểm của nó. Tất cả các cái công cụ này nó đều có ưu điểm và nhược điểm của nó, không có công cụ nào là 10 trên 10 đúng không ạ? Mà tùy vào cách chúng ta sử dụng nó ở thời điểm nào, khi nào. Đó. Bên Lộc nói đơn giản, có nhiều anh chị ở đây là được giới thiệu thông qua bạn Dương Ca đúng không ạ? Ở trong cộng đồng YouTube của bạn Dương Ca, mình rất là biết ơn cái điều đó khi mà Dương đăng bài giới thiệu về cái khóa học này tới các anh chị.
và các anh chị có mặt trong buổi hôm nay. Đó. Thế thì YouTube là một cái kênh rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Để tạo ra được cái thu nhập từ MMO, tức là kiếm tiền online, đúng không ạ? Nhưng giả sử như các anh chị mà có thêm cả website nữa thì hai cái này kết hợp với nhau nó rất là mạnh. Kết hợp với nhau rất là mạnh. Bên Lộc nó đơn giản như thế này, là các anh chị biết là ở dưới cái phần mô tả của YouTube, đúng không ạ? Dưới cái phần mô tả thì sẽ có các cái đường link giới thiệu về các cái sản phẩm, đúng không ạ? Hay là những cái dịch vụ mà các anh chị giới thiệu ở trong video. Đó. Giống như trong một cái email gần đây của Lộc ạ, là Lộc giới thiệu về một con AI. Đó. Thì Lộc đã để nó ở trong cái đường link này là ai.trần.văn lộc.com. Đó. Cái con AI này nó là một cái con all-in-one, nó giúp cho chúng ta có thể làm nội dung được trên rất là nhiều những cái nền tảng khác nhau, từ Facebook cho đến YouTube cho đến website cho đến video, nó làm rất là tốt. Đó. Thì Lộc đã để cái đường link đến cái con AI này là thông qua cái tên miền của Lộc như thế này, thì các anh chị nhìn thấy nó uy tín không ạ? Nhìn nó cảm thấy rất là chuyên nghiệp, đúng không ạ? Đó. Tức là cái tên miền chính của Lộc là trần.văn lộc.com và cái tên miền phụ là ai.trần.văn lộc.com, cũng dễ nhớ đúng không anh chị? Đó. Các anh chị có thể gõ trên Chrome, trải nghiệm thử cái con AI này. Đó. ai.trần.văn lộc.com, anh chị đăng ký một cái tài khoản dùng thử. Đó. Nó giúp cho Lộc là có thể làm được cái kịch bản này, làm nội dung này, làm video này. Tức là nó đã chuẩn bị sẵn những cái câu hỏi để mình chỉ việc nhập vào thôi, và nó sẽ làm nội dung cho mình. Thậm chí là nó làm một cái nội dung là một series những cái bài video, một series các cái kịch bản để mình làm video. Đó. Thế quay trở lại câu chuyện là khi mà chúng ta kết hợp giữa website và YouTube nên nó cũng rất là mạnh, kết hợp giữa website và TikTok nó cũng rất là mạnh. Nhất là chúng ta biết cách sử dụng công cụ để ra sao mà chúng ta phối hợp được nó thì nó rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Đó. Tuy nhiên là bây giờ thì các cái nền tảng họ phát triển rất là mạnh và người ta có xu hướng là làm những cái gì nó mới, đúng không ạ? Ví dụ như là TikTok này, hay là Instagram này, hay là X, đúng không ạ? Đó. Còn những cái thuộc về website thì cảm giác một chút nó hơi cổ điển, hơi cũ, đúng không ạ? Nhưng mà xin thưa với các anh chị là những cái gì mà người ta không chú ý, không quan tâm đến ấy, thì lại là những cái mà cũng có thể giúp cho chúng ta tạo được thu nhập rất là tốt. Bởi vì ít người quan tâm, ít đối thủ cạnh tranh, đúng không ạ? Mọi người đang đổ xô làm về TikTok hay đổ xô làm về cái nọ cái kia. Nhưng mà nếu như chúng ta vẫn làm về vâng, anh Hướng bảo là Gravity Y con này rất là đa năng. Chính xác. Đó. Thế thì khi chúng ta viết một cái bài viết hay chúng ta làm một cái video đó, thì cùng với cái nội dung đó chúng ta làm kịch bản trên video YouTube, thì chúng ta cũng sử dụng chính cái nội dung đó, chúng ta đăng lên website, đăng lên cái phần bài viết của chúng ta, và chúng ta thậm chí là chèn cả cái video vào trong cái bài viết đó. Thì hai cái này nó sẽ tác động nhau như thế này, nó sẽ giúp cho là nó tăng view cho lẫn nhau. Tức là bản thân cái bài viết đó trên website mà nó lên top thì nó cũng kéo lượt xem cho cái video của chúng ta. Và nếu mà video của chúng ta nó có nhiều lượt xem thì nó cũng sẽ tác động ngược lại, là người ta kích vào cái đường link đó thì họ đến được cái website của mình. Thì hai cái nó bổ trợ với nhau, nó giống như liên hoàn ấy, giống như liên hoàn như vậy. Đó. Mà bây giờ với cái sự hỗ trợ của AI thì các anh chị sẽ làm website rất là nhanh và không phải mất nhiều thời gian như ngày trước đây. Thậm chí là kể cả chúng ta làm các cái nội dung về bài viết thì thông qua AI nó cũng sẽ giúp cho chúng ta làm những cái bài viết rất là hay và làm những cái nội dung rất là hay mà chúng ta không phải đau đầu về cái vấn đề nội dung nữa. Trước đây khi mà chưa có AI ấy, thì Lộc mất rất là nhiều thời gian để viết một bài viết. Ví dụ một bài viết từ 3.000 cho đến 5.000 từ, thậm chí là Lộc mất đến từ thứ 2 đến thứ 6 mới xong. Nhưng mà bây giờ có AI rồi thì chỉ trong vòng có 60 phút thôi, Lộc đã có thể giải quyết được 3.000 đến 5.000 từ. Đó. Cộng thêm cả thời gian tạo hình ảnh, chỉnh sửa hình ảnh nữa. Và bây giờ nó cũng có cả AI để tạo hình ảnh, hỗ trợ cho
hỗ trợ cho cái bài viết đó. Cho nên là thông qua cái website như này thì chúng ta cũng sẽ bán được những cái sản phẩm dịch vụ cá nhân nữa. Bên Lộc nó đơn giản, ví dụ như là Dương Ca đúng không ạ, bạn ấy có kênh YouTube, kênh YouTube này sẽ dẫn về các khóa học ở trên dương-ca.net đúng không ạ, khóa học Easy YouTube này, hay là khóa học Premium đó, hay là những cái khóa nâng cao sau đó, thì đều là nằm ở trên nền tảng website đúng không ạ. Bây giờ có nhiều nền tảng để làm khóa học, nhưng mà nếu chúng ta thuê những cái nền tảng đó thì chúng ta sẽ phải tốn phí thuê đúng không ạ, họ quản lý cái nền tảng đó cho chúng ta. Nhưng nếu chúng ta có website thì chúng ta tự quản lý được các cái khóa học của chúng ta ở trên website của chính chúng ta luôn. Và một trong những cái lợi ích tiếp theo của website ấy, đó chính là nếu như mà các anh chị làm thị trường nước ngoài, làm về affiliate marketing đúng không ạ, tiếp thị liên kết cho Amazon này, hay là cho những cái sàn hay là những cái sản phẩm nước ngoài đó, thì cái việc mà chúng ta đăng ký được cái chiến dịch của họ thì nó lại là dựa trên website, nó dựa trên website đó. Chúng ta đã từng chạy quảng cáo Google AdWords đúng không ạ, chúng ta đã sử dụng cái kênh trả phí, chúng ta bỏ phí ra để chúng ta chạy quảng cáo, nhưng mà cái khó ở đây là cái đăng ký lúc ban đầu. Lộc làm một cái video ngắn ngắn về hướng dẫn đăng ký affiliate booking của booking.com ấy, thì video đó được rất là nhiều người xem và rất là nhiều người bình luận là mua lại cái tài khoản của Lộc, hay là mua lại cái tài khoản tiếp thị liên kết của Lộc ở trên kênh Booking. Nhưng mà rất tiếc là Lộc không có làm nhiều, mà mình chỉ có làm một cái tài khoản đó đăng ký trên cá nhân của mình thôi. Và rất là nhiều người ngỏ ý là hướng dẫn cách làm đó. Thế thì cách Lộc làm rất là đơn giản thôi, có một cái website về mảng du lịch và bằng tiếng Anh, thế là mình có thể đăng ký được một cái đơn giản như vậy đó. Nhưng mà có nhiều người thì không có website đúng không ạ, không có một cái kênh nào đó để đăng ký. Chúng ta cũng có thể sử dụng kênh YouTube để đăng ký, nhưng mà cái tỷ lệ được duyệt ấy nó không có cao đâu ạ, nó không có cao. Nhưng mà nếu như chúng ta có một cái website khoảng độ 3 tháng tuổi và chúng ta đăng nội dung về du lịch thì khả năng cao là chúng ta có thể đăng ký được cái booking.com đó. Đó là cái lợi ích thứ hai của việc chúng ta có website, là chúng ta sẽ dễ dàng đăng ký được các cái chương trình kiếm tiền, tiếp thị liên kết của những cái kênh nước ngoài, những cái sản phẩm của nước ngoài, dịch vụ nước ngoài đúng không ạ. Đó, đây là một trong những cái nỗi đau hay là những cái vấn đề của các anh chị mà làm về tiếp thị liên kết đúng không ạ. Cái này có thể nó không mới đối với nhiều người, nhưng mà là cũng nhắc ra để chúng ta biết. Cái lợi ích thứ ba của việc chúng ta làm website đó là chúng ta xây dựng một cái thương hiệu cá nhân. Như của Lộc thì có tên miền là trần-văn-lộc.com, nó giống như là một cái card visit của mình đó, hay là giống như một cái danh thiếp của mình, hay là một cái CV, hay là một cái hồ sơ đúng không ạ. Không phải là để đi xin việc, mà là các khách hàng tiềm năng họ xem cái hồ sơ này của mình, xem cái website này của mình, nó giống như một cái danh thiếp của mình, và họ biết xem là dịch vụ mình cung cấp là gì, sản phẩm mình cung cấp là gì, cái nền tảng của mình là mình, chuyên môn của mình là gì đó. Và họ có thể dễ dàng là ra được quyết định là có đồng hành cùng mình hay là họ sử dụng dịch vụ của mình hay không, là thông qua cái website đó nó sẽ nói lên đúng không ạ. Ví dụ như anh Hướng là một người làm du học hay là làm việc ở Nhật Bản đúng không ạ, anh Hướng có thể làm một cái kênh về giới thiệu về bản thân mình đúng không ạ. Cái trang giới thiệu ở trong website ấy, thì nó sẽ giúp cho người xem hay là người dùng hay là những người khác họ hiểu về mình hơn và biết được cái dịch vụ sản phẩm của mình là gì đó. Và chúng ta sẽ có được khách hàng thông qua cái việc là họ coi website của chúng ta. Đó là một trong những cái lợi ích, thì nó có nhiều lắm đúng không ạ, có nhiều lắm. Nhưng mà cái khó của nhiều người ấy là làm thế nào để duy trì được cái website, làm thế nào để tạo ra cái thu nhập từ website đúng không ạ. Đó. Làm một cái website thì nó chỉ mất một chút chi phí thôi, nhưng mà làm thế nào duy trì nó lại là cả vấn đề về nội dung đúng không ạ. Ngày nay thì có sự hỗ trợ của ChatGPT này, có sự hỗ trợ của rất là nhiều những cái trí tuệ nhân tạo, các anh chị có thể duy trì và làm nội dung rất là dễ. Các anh chị biết là những cái bài đăng ở trên Facebook và email mà Lộc gửi cho các anh chị đấy, Lộc dùng hoàn toàn là AI tạo ra hết. Nên sử dụng ChatGPT, Lộc bảo là bạn hãy soạn cho tôi
5 cái email để tôi gửi cho các bạn học viên. Thế là ChatGPT viết luôn 5 cái nội dung đó ra cho mình. Và thậm chí là Lộc yêu cầu là hãy tạo cho tôi gợi ý về nội dung hình ảnh để tôi đăng lên, thì ChatGPT cũng gợi ý về nội dung hình ảnh luôn đó. Và mỗi một ngày Lộc chỉ tốn khoảng độ từ 10 cho đến 15 phút để Lộc soạn nội dung ở trên mạng xã hội này, tức là sử dụng ChatGPT ấy để soạn cái nội dung trên mạng xã hội và email để gửi cho các bạn học viên, cho các anh chị đó. Đó, việc đó nó rất là nhanh thôi. Tức là ChatGPT nó giống như một cái trợ lý, nó viết thay cho mình, nó làm thay cho mình tất cả những cái khối lượng công việc đó, mà mình chỉ cần yêu cầu nó làm thôi đó. Cho nên là bây giờ thì có công nghệ rồi đúng không ạ, chúng ta có thể vừa duy trì được kênh YouTube, vừa duy trì được kênh website đó, mà chúng ta làm một cái nội dung trên YouTube, các cái kịch bản hay là nội dung trên video, thì cùng cái nội dung đó chúng ta vẫn có thể đăng ở trên website được, tức là một công đôi việc đúng không ạ, một công đôi việc đó. Và chúng ta sẽ học với nhau 8 buổi, thì Lộc sẽ hướng dẫn các anh chị. Nếu mà chúng ta biết rồi thì thôi, còn các anh chị mà chưa biết thì Lộc sẽ hướng dẫn cách đăng ký hosting, mua ở đâu tốt này, ở đâu phù hợp này, và tên miền này, và định hướng cho các anh chị về chọn chủ đề để chúng ta sẽ làm. Còn anh chị nào mà đã có chủ đề rồi, hoặc là các anh chị nào mà đã có cái định hướng rồi, thì cũng có thể chia sẻ trên cái buổi Zoom này, thì Lộc sẽ tư vấn. Và qua cái quá trình Lộc tư vấn cho từng mỗi anh chị ấy, thì các anh chị khác cũng sẽ nghe và cũng sẽ học được cái nội dung, học được cái điều gì đó thông qua cái sự tư vấn đó đúng không ạ. Đó thì cái buổi đầu tiên này là cái buổi khai giảng, và cũng chính là cái buổi mà chúng ta sẽ định hướng về tại sao cần phải có website đúng không ạ. Và cái thứ hai đó là chúng ta sẽ lựa chọn cái chủ đề gì để chúng ta làm xuyên suốt trên cái website của chúng ta. Đó thì cái phần tiếp theo là chúng ta sẽ đi thảo luận về, chúng ta nói về việc là chúng ta sẽ chọn chủ đề nào để chúng ta làm đúng không ạ, chọn chủ đề nào. Bây giờ chúng ta sẽ sang trang thứ hai nhé. Về cái trang số 1 này thì có anh chị nào có câu hỏi không ạ? Có anh chị em nào có câu hỏi về cái nội dung này thì chúng ta có thể bật mic lên hỏi, Ngọc sẽ trả lời nhanh để chúng ta sang phần thứ hai. Buổi hôm nay chúng ta sẽ học đến 10 giờ. Nếu mà các anh chị đã thông suốt cái hình vẽ này, thông suốt cái mô tả này, thì cái minh họa này chúng ta sẽ sang cái trang thứ hai nhé. Đây là Ngọc nói chia sẻ từ kinh nghiệm cá nhân đấy, cho nên là nói từ đầu đến cuối như vậy, không có anh em chỉ solo mỗi web có được không thầy Lộc? Cảm ơn anh. Solo mỗi web vẫn được ạ. Các anh chị biết là có những người mà họ chỉ solo mỗi viết bài thôi mà họ cũng có thể kiếm được tiền tỷ từ việc viết bài đó. Có rất là nhiều sản phẩm và dịch vụ ở ngoài kia mà chúng ta chỉ cần dùng cái con chữ thôi là vẫn có thể tạo ra được thu nhập rồi, mà không cần phải động chạm đến nền tảng về video đó, chỉ dùng mỗi chữ và hình ảnh minh họa này rồi người ta đã kiếm được rất là nhiều rồi. Trang kênh me.com em thấy chỉ dùng chữ và hình. Vâng, bạn admin là Luân Trần thì bạn ấy đã đi vào cái mảng này từ lâu rồi. Hiện tại em đang làm cộng tác viên cho một sàn. Nếu làm web thì mình nên tạo nội dung sao ạ? Ừ. Crypto này, chứng khoán này, forex này, coin này, vàng này, thì làm về website này cũng rất là ok ạ. Trước đây chưa có AI thì rất là nhiều người ta làm về những cái sàn về forex ấy. Họ làm những cái bài viết về hướng dẫn cách giao dịch ấy, hướng dẫn cách sử dụng phần mềm MT4, MT5 đó, hay là sử dụng giao dịch ngoại hối đấy. Và họ đặt những cái banner về mở tài khoản trên các cái sàn như là sàn Xnest hay là những cái sàn fx.com này, fx Pro ấy, là thu nhập từ commission của họ rất là tốt luôn đó. Với cái tư duy mà sàn thương mại điện tử ấy, nếu như sàn thương mại điện tử thì có Shopee này đúng không ạ, Lazada,
Thì tạo nội dung như thế nào? Thế thì chúng ta có thể tạo nội dung về hướng dẫn, ví dụ như là tùy theo cái sản phẩm mà mình sử dụng, mình muốn làm tiếp thị liên kết là gì. Tức là sàn thì nó rất là đông, rất là nhiều sản phẩm, đúng không ạ? Nếu chúng ta đi theo ngách thời trang đó, thì chúng ta sẽ làm nội dung liên quan đến thời trang. Hay ví dụ như là chúng ta đang làm về tiếp thị liên kết về những cái ghế công thái học chẳng hạn, hay đồ gia dụng, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ viết những cái bài dạng như là top top 10 top 10 ghế công thái học, hay là top 10 một cái sản phẩm nào đó, những cái bài dạng list dạng danh sách. Và dạng bài thứ hai là dạng bài how to, là dạng bài hướng dẫn, hướng dẫn sử dụng nồi chiên, hoặc là hướng dẫn chọn nồi chiên, vân vân. Thì cái đó ấy, thì đọc sẽ hướng dẫn cho những cái buổi tiếp theo về việc là chúng ta lên kế hoạch nội dung viết như thế nào, đúng không ạ? Đó. Còn những cái hình vẽ này thì Lộc đang hướng dẫn cho các anh chị để chúng ta nhìn thấy được cái tổng quan là cái việc chúng ta có một cái website thì nó có thêm cái lợi thế như thế nào, tức là nó có thêm lợi thế cạnh tranh. Đó. Mặc dù ngày nay thì rất là nhiều người đang làm những cái kênh như là YouTube hay là TikTok hay là video ngắn, video dài, thì vẫn có người họ vẫn đang làm một cái nền tảng về website. Đó. Họ vẫn tạo ra được cái thu nhập của họ. Và chúng ta sẽ sang đến cái trang thứ hai, là chúng ta sẽ đi vào cái về chọn ngách, đúng không ạ? Một số website có traffic cao thì có thể bán web được phải không ạ? Vâng, có thể bán được ạ. Nếu như người ta mua cái traffic, hoặc nếu như mà website đó nó có tạo ra được cái thu nhập từ tiếp thị liên kết ấy, thì chúng ta có thể bán nhân x10 cái website đó. Ví dụ chúng ta tính được cái giá của nó là trị giá 1.000 đô đi, đúng không ạ? Nếu như nó tạo ra được thu nhập là 1.000 đô một tháng, thì chúng ta có thể bán x10 x20, đúng không ạ? Nhưng mà các anh chị em thử suy nghĩ xem, nếu như mà cái website đó nó giống như một cái tài sản, nó giống như một cái nhà cho thuê, đúng không ạ? Mỗi tháng chúng ta có 1.000 đô, thì chúng ta có muốn bán nó cái tài sản đó đi không ạ? Trừ khi là chúng ta bí lắm thì chúng ta mới bán cái tài sản đó, đúng không ạ? Còn không nó vẫn tạo ra được thu nhập mà. Đó, nó là thu nhập thụ động. Đó, nên là chúng ta bán thì chúng ta có thể bán x10 hoặc là x20, và tùy theo bên kia mua như nào nữa, chúng ta sẽ đàm phán thương lượng, đúng không ạ? Còn nếu mà website chỉ tạo ra traffic không thì traffic thì nó mới chỉ là góc độ là dừng lại ở cái traffic thôi ạ. Nếu mà nó chưa tạo ra chuyển đổi, đương nhiên tạo ra traffic cũng là một cái phần đầu rồi, đúng không ạ? Traffic sẽ dẫn đến cái lượt truy cập này, và dẫn đến cái conversion, tức là chuyển đổi đó. Và nếu mà nó chọn nó chuyển đổi mà chuyển đổi mua hàng nữa thì rất là ngon, đúng không ạ? Ví dụ như chúng ta làm một cái website về review những cái đồ gia dụng chẳng hạn, và chúng ta dẫn khách hàng đến Amazon để mua hàng, và nó tạo ra được cái hoa hồng hàng tháng đi. Conversion là tức là tạo ra cái hoa hồng là commission, đúng không ạ? Nếu như mà nó tạo ra được cái commission là 1.000 đô một tháng thì quá là ngon luôn, đúng không ạ? Gần như là mình đã bắt đầu là có thể tự do mình làm thêm những cái tài sản khác được rồi. Đó. Thì ở đây thì đề xuất với các anh chị em là chúng ta có thể bán nhân 10 hoặc nhân 20. Ngoài việc tạo website thì em thấy một số người có nhu cầu thuê người audit web nữa. Audit có nghĩa là kiểm tra web, đúng không ạ? Để khám một cái website, đúng không ạ? Audit là khám và kiểm tra. Không biết là ý ý của chị Lan Hương có phải là như vậy không? Trương Lan, đúng không ạ? Đó. Bây chúng ta sẽ sang cái nội dung tiếp theo, là chúng ta sẽ định hướng về xây dựng website, về chọn cái ngách nào. Hoặc thêm mình tối ưu website, và thuê người tối ưu website có thể là tối ưu về giao diện này, tối ưu về SEO này, hoặc là tối ưu về cái tốc độ. Có nhiều góc độ tối ưu khác nhau, tức là nâng cao cái khả năng hoạt động của website. Thì đây cũng là một nghề, nó cũng là một ngách. Chúng ta biết là trong các lĩnh vực mà các anh chị đã được học, đúng không ạ? Chúng ta biết là có 3 cái ngách lớn, ai cũng biết, đúng không ạ? Đó chính là về sức khỏe này,
Ngách thứ hai là ngách về tài chính này. Ngách thứ ba là về mối quan hệ này. Anh chị đều biết ba cái ngách này rồi đúng không ạ? Ai cũng biết. Đây, chúng ta chia nhỏ tiếp đúng không ạ? Sức khỏe thì bắt đầu là có, trong đó nó có về vitamin đúng không ạ? Về thực phẩm đấy, ăn uống đấy đúng không ạ? Chưa thấy xà la mới. Em đang mở trang thứ hai đây anh Thanh ơi. Anh Thanh có nhìn thấy chữ trên này không ạ? À, thế là anh chị em nhìn thấy mỗi trang một thôi đúng không ạ? Mặc dù là em đang ở trang thứ ba rồi, không biết là có anh chị em nhìn thấy không? Vâng, thế để em đây là cái bảng trắng mới của Zoom nhé. Nó hơi khó dùng so với cái bảng trước đây. Cái bảng trước đây em dùng rất là dễ. Để em chia sẻ lại vậy. Cái bảng trắng mới này của Zoom ấy là mở lại là nó sẽ mất. Đó. Mở lại một cái bảng mới là nó sẽ mất cái bảng cũ. Không sao. Dù sao thì chúng ta cũng có cái Zoom để chúng ta đã ghi code này rồi. Và chúng ta sẽ sang cái trang thứ hai ạ. Vậy chúng ta sẽ đi vào cái chọn ngách. À, anh chị game TK bảo rằng là các anh chị sẽ tự chọn trang ạ. Và đây Lộc đã chia sẻ lại bảng trắng rồi. Bây chúng ta sẽ đi vào chọn ngách nhé. Chúng ta đều biết là có ba cái ngách chính và lớn, đó chính là sức khỏe này. Ngách thứ hai là ngách về tài chính này. Ngách thứ ba là ngách về mối quan hệ. Trong ngách sức khỏe này nó chia ra những cái ngách ngách nhỏ hơn đúng không ạ? Ngách nhỏ hơn ví dụ như là về vitamin này. Lộc hôm nay thì chưa sử dụng cái lếch xui ấy. Cái đó nó chia sẻ cái mind map rất là hay. Thì các coach các công ty nào hay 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 có cái tắc xui để trình bày. Đó, Lộc vẽ như này thì anh chị thông cảm chút. Coi như là vừa vừa vẽ vừa chia sẻ vậy. Quý vị qua một tháng khi chúng ta theo dõi. Rồi em xin phép tắt mic của anh chị nhé. Vitamin này hay là thể thao đúng không ạ? Thể dục thể thao. Đó, ngay về tài chính thì ví dụ như là quản lý tài chính này, còn là đầu tư, còn là giao dịch, vân vân. Ngay về mối quan hệ thì nó có nhiều ngách nhỏ lắm. Ví dụ như là chăm sóc con đúng không ạ? Nuôi con. Đó, phát triển cá nhân vân vân. Đó. Thế thì bây giờ các anh chị hãy chọn cho mình, mỗi anh chị sẽ chọn cho mình một cái ngách đi. Chúng ta sẽ chọn ngách là như thế nào ạ? Tiêu chí để chọn ấy là nó phải có lợi nhuận. Đúng không ạ? Và nó phải có một cái đam mê của anh chị ở trong đó. Nhiều người quan tâm đúng không ạ? Đó, có nhiều người quan tâm. Đó. Nếu mà các anh chị chọn một cái ngách nào đó mà ít người quan tâm hoặc nó không tạo ra lợi nhuận hoặc nó không tạo ra kết quả nhiều thì nó cũng là một cái sở thích thôi đúng không ạ? Nhưng mà nếu như chúng ta có mục tiêu là để làm website để tạo ra thu nhập hay là tạo ra một mục đích nào đó thì nó còn tùy vào cái mục đích của chúng ta, đúng không ạ? Nếu mà chúng ta làm website để chúng ta làm để kiếm tiền online, làm về MMO thì chúng ta phải chọn một ngách mà nó có nhiều người quan tâm và nó có nhiều cái lợi nhuận ở trong đó, tiềm năng và lợi nhuận đúng không ạ? Và nó cũng phải đi với cái sở thích và cái đam mê của chúng ta thì chúng ta mới đi lâu được. Nếu chúng ta không có một cái đam mê hay là không có một cái sở thích hay không có một cái niềm hứng thú vui thích với cái ngách đó thì các anh chị chỉ cần gặp khó khăn thôi là chúng ta sẽ dễ bỏ bê cái đó
đúng không ạ? Hoặc cái lúc mà nó đi xuống, thị trường nó đi xuống, còn nó không không phải là cái mà theo số đông chọn lựa, thì đôi khi là chúng ta sẽ không duy trì được. Đó. Cái việc chọn ngách này ấy, nó sẽ liên quan đến cái việc là anh chị chọn cái tên miền, đúng không ạ? Tên miền và chọn cái thương hiệu cho cái trang của chúng ta. Đó. Chia sẻ với các anh chị ấy là ban đầu cái trang Trần Văn Lộc ấy là tên miền của nó là như thế này. Hồi đầu thì tên miền của nó là Trần Lộc Team người các anh chị ạ. Nó rất là củ chuối như thế này. Chia sẻ với anh chị câu chuyện là Lộc đăng ký cái tên miền này từ hồi 2018. Hồi đó thì đang làm về tiếp thị liên kết cho Asset Trade. Asset Trade thì Lộc đăng ký từ hồi 2015. 2015 là mở cái tài khoản trên cái sàn đó. Đến 2018 thì bắt đầu là mua cái tên miền là trần-lộc-team.com này. Chẳng giấu gì các anh chị là lúc ấy mình cũng không nghĩ ra được cái tên miền nào đâu. Hồi đấy có một cái anh tên là Hoàng Long làm cho Asset Trade ấy, thì có cái tên miền là Hoàng Long Team.com. Thế là Lộc cũng bắt chước là Lộc tạo theo thôi. Thế thực tế ấy, là từ hồi đó cho đến bây giờ là Lộc vẫn làm solo thôi, không có team gì cả, không có đồng đội gì cả đâu, không có. Và sau này thì suy nghĩ lại thì năm vừa rồi, năm 2023 thì Lộc đã quyết định là mua cái tên miền là trần-văn-lộc.com này. Đó. Và tiến hành là từ cái kỹ thuật nên là Lộc chuyển đổi từ cái tên miền Trần Lộc Team mình chuyển sang là trần-văn-lộc.com và đổi toàn bộ cái đường link của nó về trần-văn-lộc.com. Đó là câu chuyện nó là như vậy. Từ hồi trước 2015 đó thì Lộc cũng đã từng mua cái tên miền là trần-văn-lộc.com. Từ hồi còn đi làm công ty ấy là đã từng mua cái tên miền này rồi. Nhưng mà hồi đó viết lung tung lắm, viết nội dung lung tung lắm và chẳng có một cái định hướng gì cả. Đó. Nhưng mà sau đó thì cũng không duy trì được và mình bỏ, mình không có gia hạn nữa. Đó. Và đến từ 2010 cho đến 2018 thì bắt đầu mua cái tên miền là trần-lộc-team.com này thì bắt đầu là duy trì được cho đến tận bây giờ. Và đến năm 2023 thì là nhìn lại là quá trình là 5 năm đã trôi qua rồi. Và đã định hướng là bây giờ mình sẽ chuyển sang là trần-văn-lộc.com. Nó là như vậy. Cho nên nếu như mà các anh chị mà chưa biết mua cái tên miền nào hay đăng ký cái tên miền nào ấy, thì chúng ta có thể đăng ký bằng chính cái tên của chúng ta. Tại sao lại như vậy? Bởi vì nếu mà chúng ta dùng tên của chúng ta ấy, thứ nhất là chúng ta vừa xây dựng được thương hiệu cá nhân, đúng không ạ? Thương hiệu cá nhân. Thứ hai là chúng ta có thể là bán bất kỳ cái sản phẩm nào, còn là những cái dịch vụ nào cũng được. Bởi vì tên của chúng ta thì sau này chúng ta đổi sang cái khác nó cũng rất là dễ, đúng không ạ? Một đời người, đúng không ạ? Chúng ta có thể chuyển sang làm, có những người ta làm 10 đến 15 công việc khác nhau. Năm nay có thể làm nghề này hoặc là 5 năm sau có thể làm nghề khác, đúng không ạ? Nhưng con người chúng ta thì vẫn như vậy. Chúng ta có thể đổi sang nghề khác hoặc sản phẩm khác. Cho nên nếu mà chúng ta chọn cái tên miền là tên của chúng ta ấy, thì chúng ta sẽ không bị ngại thay đổi sang những cái chủ đề khác hoặc là những sản phẩm khác, đúng không ạ? Đấy là định hướng gợi ý cho các anh chị em mà nếu như mà không biết là chọn tên miền như thế nào thì chúng ta chọn luôn là cái tên của chúng ta, sau đó chúng ta viết ngách nào cũng được. Và anh chị sẽ không phải đắn đo nhiều là nó không hợp thời cái gì cả, bởi vì tên của chúng ta thì chẳng có gì là không hợp thời cả. Sau này chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi lại được sản phẩm hoặc dịch vụ khác được, không ai cấm điều đó, đúng không ạ? Nhưng nếu mà các anh chị chọn một cái tên miền về chủ đề về thú cưng chẳng hạn, đúng không ạ, chó mèo chẳng hạn, thì sau này đổi sang chủ đề về kế toán hay là về tài chính thì nó rất là buồn cười, đúng không ạ? Nó khó ở chỗ như vậy. Nhưng nếu chúng ta dùng tên của chúng ta thì chúng ta sẽ đổi chủ đề rất là dễ. Đó. Đấy là một cái gợi ý nho nhỏ về việc chọn một cái tên miền như vậy. Nhưng mà nó có một cái dở là có thể là chúng ta sẽ không đăng ký được cái tên miền nó đúng với tên của chúng ta. Nếu mà tên của chúng ta quá phổ biến, đúng không ạ, thì có thể người khác người ta đăng ký rồi thì các anh chị sẽ phải đăng ký biến thể của nó, ví dụ như là Hiệp Vũ Văn này, hay là Thành Đô Vũ chẳng hạn, tức là chúng ta đảo cái thứ tự nó đi một tí thì nó vẫn được, đúng không ạ?
không vấn đề gì cả. Còn nếu mà đọc xuôi thì có thể là sẽ không còn nữa. Đó, tên miền ấy thì nó là cái mà chúng ta đã đăng ký rồi, chúng ta không thay đổi được. Là giống như cái số nhà ấy. Số nhà chỉ có một số nhà trên một con đường thôi, đúng không ạ? Đó. Nên là chọn tên miền này thì các anh chị có thể chọn tên miền là dưới 15 ký tự. Lộc chia sẻ một chút kinh nghiệm về chọn tên miền thôi. Tất cả những cái này trên Google nó có hết rồi. Chúng ta nên chọn tên miền nó từ dưới 15 ký tự thôi thì nó sẽ ngắn gọn. Và cái tên miền nó liên quan đến cái nhớ. Ờ, tên miền thì hạn chế những cái sau nó có dấu hỏi hoặc là dấu sắc vào hay là nó sẽ nó bị nảy sinh đủ một cái dự định nào đó mình làm. Nên là thường các anh chị sẽ nghĩ một cái tên miền này nó sẽ mạng bị lag ạ. Thế thì để em Lộc sẽ đổi cái góc nhé. Để em Lộc đổi cái góc góc khác để cho nó bắt tốt hơn. Thì em Lộc sẽ xin phép là tắt cam vậy để cho nó ưu tiên. Đúng giờ cao điểm mà. Mà bây giờ các anh chị nghe rõ hơn chưa ạ? Em tạm thời tắt cam đi để cho nó ưu tiên cái băng thông nhé. Đó. Rồi thì chúng ta tiếp tục. Một trong những người Anh mà Lộc học về viết bài á là anh Ngọc Đến Rồi. Chắc hẳn là các anh chị cũng biết đúng không ạ? Anh Ngọc Đến Rồi thì anh rất là giỏi. Bắt đầu anh làm cái tên miền là ngocdến-rồi.com ấy, là anh ấy làm về mảng du lịch. Tức là anh ấy đến cái địa điểm này rồi, anh ấy nói là Ngọc Đến Rồi. Nhưng mà anh ấy làm du lịch được một thời gian thì bắt đầu là anh ấy thấy nó không phù hợp nữa. Cuối cùng anh ấy viết về chủ đề về viết blog kiếm tiền này, làm về các cái sản phẩm thiết bị liên kết ấy. Ví dụ như là sản phẩm về hosting này, sản phẩm về tên miền này. Đó. Và những sản phẩm về affiliate. Đó. Anh ấy cũng khá là nổi tiếng. Và không biết là bây giờ các anh chị đã nghe thấy ổn định chưa? Đó. Rồi thì email marketing vân vân. Đó. Và sau này ấy, anh ấy bắt đầu là có thêm một cái tên miền nữa là trang coi đến rồi. Đấy. Tức là anh làm về cái mảng crypto. Và anh ấy có một cái trang nữa là liên quan đến đồ gia dụng. Hôm nay tự nhiên em lại quên. Trang này nó tên miền của nó là gì nhỉ? Nơi tôi sống, đúng rồi. Nơi tôi sống. Rồi, xin cảm ơn anh Thanh. Nơi tôi sống. Đó, như thế này. Nhưng mà cho đến nay ấy, thì cái mà thành công nhất của anh ấy lại là cái kênh về crypto. Nhưng mà cái kênh mà anh ấy nổi bật lên ấy, đó chính là cái kênh YouTube. Một cái video về hướng dẫn về cách mở tài khoản ấy của anh ấy đạt được gần 1 triệu view.
và nó mang về cho anh ấy rất là nhiều ref, tức là rất là nhiều người đăng ký mở tài khoản thông qua cái đường link của anh ấy. Nhưng mà anh ấy bắt đầu từ cái gì ạ? Anh ấy bắt đầu từ việc viết lách. Anh ấy làm từ viết lách như thế này, và sau đó anh ấy chuyển sang cái nền tảng là video. Đấy, chuyển sang cái nền tảng là video và rất là thành công. Hôm vừa rồi thì anh ấy chia sẻ là anh ấy kiếm được 23.000 trong tháng 5. 23.000 đô trong tháng 5 từ ref, từ cái commission của người trên sàn Binance, trên sàn Binance. Đó. Ngách tài chính khi làm thiết tiền liên kết không ạ? Không vấn đề gì cả. Cái chết tài khoản này nếu như chúng ta chạy quảng cáo Google AdWords ấy thì là nó bị chết tài khoản Google AdWords thôi. Còn chúng ta làm về free traffic này thì không vấn đề gì cả. Tài khoản sống rất là khỏe luôn. Và anh ấy không dùng quảng cáo nhé. Anh ấy dùng free traffic, tức là chỉ có video và bài viết này. Bài viết này, video này, anh ấy có cả podcast đó. Podcast đây. Đấy. Và một cái người nữa cùng học với mình ấy, đó chính là anh Vũ Hồng Khanh. Anh Vũ Hồng Khanh thì được coi là đồng môn. Rất là vui khi mà anh Khanh anh ấy cũng có ở trong buổi học hôm nay. Đấy. Anh Khanh là đồng môn với Lộc trong cái khóa học của anh Ngọc này. Hồi đó Lộc đã trả đến 2.500.000 để học cái khóa học của anh Ngọc này. 2,5 triệu. Và nội dung của khóa học đó thì Lộc đang chia sẻ lại với các anh chị đấy. Đó. Học trong 7 buổi thôi ạ. 7 hay 10 buổi ấy. Không nhớ nữa, nhưng mà nó chỉ trong tầm mấy buổi như này thôi. Đó. Và những cái nội dung mà Lộc được học đó ấy, thì bây giờ Lộc chia sẻ lại với các anh chị trong cái chương trình này. Tuyệt vời không ạ? Đó. Thế là chia sẻ rất là thật, chân tình như vậy. Đó. Và mỗi một anh chị em ở trong buổi Zoom hôm nay, đúng không ạ? 13, 14 anh chị hôm nay thì mỗi người sẽ có một cái mục tiêu khác nhau. Và chúng ta hãy chia sẻ cái mục tiêu đó thì Lộc sẽ cùng các anh chị để chúng ta thảo luận, để chúng ta chọn ra được một cái hướng đi nó phù hợp với mỗi anh chị em. Đó. Và bây giờ là 9 giờ rồi, thì chúng ta sẽ chuyển sang cái phần thảo luận cho từng người nhé. Lộc sẽ dành thời gian, trong này có tất cả là 13 người, thì Lộc sẽ dành thời gian mỗi anh chị em là bao nhiêu nhỉ? 60 phút chia 3 chia 10, đúng không? 60 chia cho 13 là mỗi người tầm 5 phút nhé. Đấy, 5 phút. Được không ạ? Vì học ít như này thì cũng rất là tuyệt vời ở chỗ là Lộc có thể chăm sóc cho từng người được tốt hơn. Hôm trước thì có là 56, 57 người đăng ký cơ. Nhưng mà rất là tuyệt vời là có 10 mấy người là vào thôi. 13, 14 người vào thì tương ứng với lại khoảng độ 20% rồi. Như vậy cũng rất là tuyệt vời rồi. Bởi vì cái chủ đề về website này nó không phải là cái gì nó hấp dẫn lắm đâu. Nó không phải là cái gì đó nó là thời thượng hay là xu hướng ngon lành cành đào hiện nay, đúng không ạ? Đó. Nên mà tỷ lệ có 20% các anh chị vào là đã rất tuyệt vời rồi. Ban đầu là còn nghĩ là chỉ có một vài người vào thôi ấy. Bởi vì chúng ta có rất là nhiều những cái quan tâm khác ấy. Có thể cái lúc chúng ta đăng ký thì chúng ta rất là hào hứng, nhưng mà đến lúc mà bắt đầu vào cái buổi học rồi, bắt đầu chúng ta sẽ bị mất cảm hứng dần dần đi. Chúng ta bị tụt cái cảm hứng nó đi. Đó, rất là cảm ơn các anh chị có mặt trong buổi tối hôm nay. Đó, bây giờ chúng ta chuyển sang cái phần hỏi đáp nhé, thảo luận nhé. Chúng ta hãy bật mic lên. Đó, thì anh chị em nào mà giơ tay lên thì Ngọc sẽ gọi anh chị em đó trước. Ở trên Zoom này nó có một cái phần là giơ tay đấy. Giơ tay lên đấy là để chúng ta xung phong, chúng ta đặt câu hỏi, hoặc là chúng ta chia sẻ cái ngách
để Lộc sẽ tư vấn thêm nhé. Thì như thế nó học nó mới tương tác, mới có hai chiều và nó mới có hiệu quả cho các anh chị em. Nhá, anh chị em cứ mạnh dạn giơ tay lên ạ. Máy em không có camera, cũng không có trang bị mic. Không sao. Thế thì có thể là nhắn tin lên đây đặt câu hỏi nhé. Xin mời anh Khanh bật mic hoặc là bật cam, trao đổi nhé. Nghe được chưa thầy Lộc ơi? Dạ em nghe được rồi ạ. Anh hỏi một chút ấy, thì cái trang vuongkhanh.com của anh ấy thì nó bắt đầu nó có traffic rồi đấy. Vâng. Thì cái đối tượng của anh thì nó đang tập trung vào cho anh em học viên kế toán. Đợt này thì anh lại có mấy khách À, nó là khách hàng doanh nghiệp, thì anh có định thêm một cái nội dung nào đó liên quan đến sản phẩm dịch vụ được không? Nhưng anh đang lăn tăn là nó lại liên quan đến cái đối tượng khách hàng khác. Đó. em Để thấy nội dung thì là nội dung xuyên suốt thì nó chỉ tập trung cho đối tượng học là học viên thôi. Đấy, ví dụ vâng, ví dụ nếu bây như giờ mình mà biết cái là nội dung thêm. mà anh đăng đăng lên đó mà nó ảnh hưởng đến cái việc quyết định của khách hàng doanh nghiệp thì anh cũng Ừ. phải cân nhắc, đúng không ạ? Đó. Nhưng mà nếu mà nó không ảnh hưởng gì thì vẫn có thể đăng thoải mái, bởi vì khách hàng người ta rất là bận rộn, người ta không có nhiều thời gian để đọc những cái nội dung mà không liên quan đến họ. Tức là họ lên website của anh mà họ thấy những nội dung mà dành cho họ thì anh có thể là anh phân luồng nó ra. Nếu như anh có được tức là email của khách hàng tức doanh là nghiệp. ví dụ như này nhé, cụ thể như này nhé, cụ thể là cái nội dung của anh thì nó vẫn là về kế toán, nhưng dành phần lớn là dành cho học viên. Đấy, tuy nhiên Vâng. thì mình cũng vẫn viết nội dung đấy, nhưng ví dụ như là bây giờ tôi giới thiệu cái sản phẩm dịch vụ liên quan đến cái kế toán đấy. Dạ. Nhưng mà thông thường là cái nội dung đấy khi mình giới thiệu sản phẩm dịch vụ ấy, thì nó lại là ví dụ như soát xét kế toán, để kiểm tra kế toán thế này kia ấy, thì nó liên quan đến khách hàng là doanh nghiệp. Đó thì anh đang cân nhắc về cái việc là có thể viết một hai, ở bởi cái chùm bài viết kia anh viết xuyên suốt mà, là nó Vâng. đến trăm bài rồi. Nhưng mà thỉnh thoảng mình đưa một hai nội dung đấy vào ấy, thì nó lại động chạm đến khách kia thì có được hay không. Tất nhiên về trong thực tế thì thực tế thì anh làm ấy thì nó có quen rất nhiều khách hàng là nó từ anh em nó gọi là đồng môn với mình, người ta giới thiệu đến sếp của họ, xong mình làm việc Vâng. mình làm việc trực tiếp với sếp của họ. Đấy, ý anh đang lăn tăn thì tức là một số bài viết nó tỷ lệ nhỏ đấy, để mình tận dụng cái traffic ấy, đúng không? Vâng. Cái traffic ở kia thì mình toàn từ khóa về chuyên môn rồi đấy, những cái từ khóa này liên quan đến dịch vụ cũng chuyên môn đấy, chứ không phải là một cái gì đó nó không liên quan. Dạ. Đó thì anh hỏi thế thì đang tranh thủ liệu có tận dụng được không đấy. Em nghĩ là được. Những cái nội dung mà nó ảnh hưởng đến khách doanh nghiệp thì anh hạn chế đăng bớt lên thôi. Anh định viết khoảng một hai bài thôi để lấy traffic mà, thì anh đương nhiên anh có trang khác để anh kéo rồi, thì đấy thì cũng tận dụng. Cái học viên của anh ấy thì anh vẫn có thể đăng những nội dung như là à, những cái bài về kế toán cơ bản ấy, thì em nghĩ nó không ảnh hưởng đến khách doanh nghiệp. Ừ. Bởi vì học viên của anh ấy thì thực ra hiện tại thì anh đang chưa xây được nó full, cái data nó còn là ít đấy, và nó đang mất tập trung, bởi vì trình độ của từng anh em một nó khác nhau. Đó, nó khác nhau. Chắc là để dự tính của anh nó phải kéo đến cái data nó khoảng 1.000 người cơ, thì nó bắt đầu cái tỷ lệ nó ăn thua. Thế tạm giờ thì mình vẫn cứ chia sẻ nội dung thôi, chứ vẫn chưa chưa tham vọng về dạy giết mấy cái món này. Thỉnh thoảng dạy lẻ lẻ xong một vài anh em ấy thì nó mệt lắm, nó không đủ công sức đấy, mình dạy nó phải đông đông cơ. Nên hiện À, tại thì cái chiến lược của anh là đang tập trung vào một số khách hàng doanh nghiệp là chính đấy, về cái tư vấn, những cái nội dung tư vấn cho họ thì nó ổn hơn đấy. Còn cái kia vâng. thì vẫn chia sẻ giá trị cho anh em thôi, nhưng mà nó ờ, làm song song thôi, chứ không phải tập trung quá vào cái phần đấy được. Em nghĩ là có thể đăng được ạ, không vấn đề gì Đang đâu. được đúng không? Ok, để mấy nữa là anh kiếm được vài từ khóa, nó lưu lượng nó lớn này, tranh thủ đẩy vậy. Vâng. Ừ. Chia sẻ với các anh chị em là anh Vũ Hồng Khanh thì rất là ủng hộ Lộc. Khi mà Lộc ra một cái khóa về viết bài trên website ấy,
Thì hồi đó anh Thanh anh ấy thấy Lộc thì chỉ có đăng về nội dung về làm những cái mobile app, cài đặt mở tài khoản mobile app ấy. Thì anh Thanh cũng đăng ký học và hai anh em đồng hành với nhau 6 tháng. Nên trong lĩnh vực viết bài thì nó cũng phải cần có thời gian để nó lên được trên top trên Google ấy. Đó. Và bây giờ thì anh cũng đang phát triển là trang vucangkhanh.com này, chứng sĩ.vn này, một số trang nữa. Và một cái trang mà anh ấy làm từ lâu rồi là Hải Phòng ICT, là chuyên về kế toán ấy. Đó. Ở đây thì có chị Lan Hương, có Trương Lan có đặt câu hỏi là cho hỏi đối với người mới nếu chưa biết gì về thiết kế web mà muốn tạo trang web để làm tiếp thị liên kết thì nên làm ở thị trường nước ngoài hay Việt Nam thì sẽ hiệu quả hơn. Lộc khuyên là nên làm luôn thị trường nước ngoài. Bây giờ với công nghệ của AI ấy là nó dịch cho mình sang tiếng Anh hết. Và trong cái chương trình học này thì Lộc cũng sẽ hướng dẫn các anh chị em làm những cái nội dung về tiếng Anh đó, để chúng ta có thể là đăng ký được những cái chương trình tiếp thị liên kết của nước ngoài để chúng ta thu được cái tiền đô về Việt Nam, và một cái đồng của họ nó bằng 10 đồng của Việt Nam mình. Tức là ở Việt Nam ấy làm tiếp thị liên kết thì nó cũng được một vài chục thôi, nhưng mà cùng với cái công sức đó ấy, mà chúng ta làm nội dung tiếng Anh ấy, thì nó sẽ gấp 5, gấp 10 lần so với ở Việt Nam. Đó, nó không khác gì như chúng ta đi xuất khẩu lao động đâu, nhưng mà chúng ta lại ngồi ở Việt Nam là nó hay ở cái chỗ như vậy, đúng không ạ? Chúng ta thu nhập ngoại tệ USD, nhưng mà chúng ta lại chi tiêu ở Việt Nam, và chi phí chúng ta làm những cái đó thì nó lại là chi phí ở Việt Nam. Vâng. Thế còn anh chị em nào còn câu hỏi gì nữa không ạ? Mỗi anh chị em hãy mạnh dạn đặt câu hỏi nhé. Bởi vì mấy khi là được đặt câu hỏi, đúng không ạ? Hãy tận dụng ạ. Có anh chị nào có câu hỏi là tại sao Lộc lại mở cái khóa này miễn phí không ạ? Chắc là cũng không ai hỏi. Anh Khanh ấy bảo là có. À, trên trên website của Lộc á thì nó có một cái phần như thế này này, không giấu gì các anh chị em luôn, là thì chúng ta xem nhé. Đây là cái email marketing này đấy. Cái này thì gửi mail nó rẻ lắm, chỉ có vài đồng. Đây chúng ta xem nhé. Các anh chị em sẽ nhìn thấy nó ở đây này đấy. Chúng ta có một cái phần là testimonial này đấy. Nó rất là muốn dành những cái vị trí này cho các anh chị em ở trên cái chỗ này. Đó. Và sẽ có một cái đường link dẫn đến website của các anh chị em ở đây. Ví dụ như anh Vũ Hồng Khanh là có Hải Phòng ICT.vn đấy. Ở đây đã còn ba cái slot này ở vị trí trang chủ luôn. Đó. Có hình ảnh của các anh chị này và một cái testimonial, tức là lời chứng thực, hay là cái feedback, hay là cái cảm nhận của các anh chị em khi mà tham dự các cái chương trình đào tạo của Lộc. Đó, Lộc còn đang để ngỏ ở đây. Đó. Và trong cái phần khóa học này cũng như vậy. Bên dưới này nó cũng có như vậy. Đó. Thế thì Lộc đi theo cái hướng là làm khóa học á, thì ban đầu á là chúng ta sẽ dạy theo hướng là dạy 1-1. Để chia sẻ với các anh chị em một cái lộ trình nhé. Dạy 1-1. Tức là chúng ta dạy 1-1 để chúng ta trau dồi cái kỹ năng và hoàn thiện cái kỹ năng của chúng ta và cái giáo trình của chúng ta. Sau đó chúng ta sẽ chuyển sang là 1 và many. Đấy, 1 hoặc nhiều. Dạy theo nhóm 5 người, nhóm 10 người.
nhóm 15 người để chúng ta hoàn thiện cái giáo trình của chúng ta. Sau đó bắt đầu là có thể là 100 hoặc là 200 hoặc là 500 người. Anh chị em tưởng tượng được không ạ? Đó, thì thu nhập nó sẽ tăng dần lên. Thu nhập nó sẽ tăng dần lên như này, đúng không ạ? Theo cái số lượng mà người mà chúng ta có thể phục vụ được. Trước đây khi mà chia sẻ với anh Khanh á, thì anh bảo là em hướng dẫn anh một như vậy mà thu phí ít thế. Thì anh ấy bảo là sao lại thu phí rẻ như vậy. Đó, cho nên là hai anh em rất là trao đổi với nhau rất là thẳng thắn như vậy. Đó. Thì bây giờ cũng đến kỳ là Lộc dạy chia sẻ cho nhiều người rồi. Thì hôm nay rất là cảm ơn các anh chị em đã tham dự cái buổi học này. Đó, chúng ta đã có hơn 10 người rồi. Ở trong tương lai thì Lộc sẽ hướng tới là sẽ dạy lớp 100 hoặc 200 người. Có thể là học theo hình thức trực tiếp như thế này, hoặc là theo kiểu video quay sẵn. Đó. Thì những cái anh chị em mà ban đầu học ấy là những anh chị em được nhiều cái quyền lợi nhất. Đó là bởi vì chúng ta được chăm sóc tốt hơn rất là nhiều. Bởi vì học một là chăm sóc rất là tốt, đúng không ạ? Kể cả một chương trình học tiếng Anh nhé, thì người ta cũng chỉ dạy 4 người hoặc là 5 học viên này. Đó, để làm gì ạ? Để giáo viên có thể kèm phát âm này, kèm phát âm. Đấy, kèm cặp. Nó tốt hơn rất là nhiều so với một cái lớp có 20 người hoặc là 30 người. Đó. Cho nên buổi học hôm nay có ít người thì cũng là một cái điều rất là tốt cho các anh chị em. Là ở chỗ các anh chị em được hỏi Lộc rất là nhiều, và Lộc có thể dành thời gian cho các anh chị em được nhiều hơn. Chia trên đầu người, đúng không ạ? Chia trên đầu người, đó, giống như vậy. Anh Thanh bảo là không có phễu thì mới lạ. Vâng. Chúng ta quen những cái khóa học phễu rồi, đúng không ạ? Cuối buổi thì các thầy chốt sale là khóa học 5 triệu, 10 triệu. Website mà kiểu dạng video khóa học thì có mất nhiều chi phí không? Nếu mà chúng ta biết nơi mua các công cụ hoặc là có người hướng dẫn cho thì nó sẽ rất là tiết kiệm. Một trong những cái nền tảng mà làm website khóa học ấy, đó là cái trang Hola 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 hay là Laho cái gì đó em không nhớ lắm, nhưng mà họ chạy quảng cáo nhiều lắm. Hola.vn hay gì đấy. Một cái trang nữa là Circle.com như vậy. Nó là một cái nền tảng cho những cái nhà sáng tạo nội dung để có thể là đưa những cái bài giảng lên đây. Hoặc là một cái trang nữa là trang của nước ngoài, tên nó là gì nhỉ? Nhiều nền tảng về khoa học đó. Nhưng mà em đang nói ở góc độ cái trang circle.com này là chi phí để chúng ta đưa những khóa học chúng ta lên đây một năm là 60 triệu. 60 triệu để chúng ta đưa tất cả những cái video dạy học của chúng ta lên đây. Nhưng mà nếu chúng ta làm trên website cá nhân của chúng ta ấy, thì chi phí này nó cũng rẻ hơn rất là nhiều. Nó chỉ vào khoảng độ 10 đến 20 triệu thôi. Và trên website của Lộc cũng có cái module về cái khoa học như vậy đấy. Và của Dương Cao cũng như thế nhé các anh chị em. Dương Cao cũng là có khoa học ở trên này, đúng không ạ? Đó. Thì Dương Cao thì tập trung vào là xây dựng cái video, đúng không ạ? Còn cái này thì có thể là thuê người cấu hình, thuê người cài đặt, tất cả những cái liên quan đến khoa học. Và trên cái trang Vũ Hồng Khanh của anh Khanh ấy là cũng có cái nền tảng này. Năm ngoái thì anh Khanh đã đăng ký cái chương trình hỗ trợ của Lộc đó, là Lộc sẽ đứng hỗ trợ về mặt kỹ thuật cho anh Khanh để xây dựng cái nền tảng vuohongkhanh.com này, là cũng là có phần học thật, tức là có khóa học kế toán đấy. Đẩy video lên và đăng bài như thế nào, landing page như thế nào, đó là Lộc hỗ trợ anh Khanh. Chi phí là cũng nói chung là thấp hơn 60 triệu này. Lúc đầu em nghĩ khóa này chỉ được học miễn phí một buổi rồi sẽ giới thiệu khóa học full có phí. Đúng rồi, vì bây giờ những khóa học như này kiểu như này thì rất là nhiều, đúng không ạ? Nhưng mà
Thực sự là Lộc cũng rất là muốn giúp đỡ các anh chị em để có được kết quả luôn á. Nên là thực ra 8 buổi nó vẫn chưa nhằm nhòi đâu ạ. Nhưng mà nó còn ngon hơn ngày xưa Lộc học rồi. Lộc học là 2,5 triệu được 7 buổi. Sau đó mình phải tự bơi ấy. Thế thì Lộc sẽ lấy đâu ra thu nhập chi phí để mà duy trì được ạ? Thì cũng chia sẻ với các anh chị em là có hai cách. Một là các anh chị em sẽ đăng ký hosting thông qua cái đường link tiếp thị liên kết của Lộc, được không ạ? Hai là anh chị em đăng ký tên miền thông qua cái đường link của Lộc. Thực ra cái này nó rất là thấp thôi, nó không đáng bao nhiêu đâu ạ. Nó chỉ đủ tiền cà phê thôi. Hoặc là đăng ký mua giao diện là theme ấy, là qua cái affiliate của Lộc. Cái này Lộc không giấu gì với anh chị em cả. Thực ra với cái người làm về tiếp thị liên kết ấy, ở nước ngoài ấy là họ yêu cầu mình phải minh bạch. Nó có một cái trang gọi là trang disclosure, tức là minh bạch. Tức là cái đường link anh gắn vào đâu về tiếp thị liên kết ấy, anh phải cho người dùng biết, chứ không được phép giấu người dùng. Ngày nay có rất nhiều người thầy ấy là họ giấu cái này. Người dùng người ta cứ mua đăng ký rồi là họ bị giấu cái thông tin đó. Nhưng mà mình làm chuẩn luôn, mình làm bài bản luôn, mình không có giấu cái đó. Đây này, cái trang minh bạch đâu nhỉ, cho các anh chị em xem. Đây, dưới cùng này nó có cái trang là affiliate disclosure. Em mở cho các anh chị em xem nhé. Này, trang Trần Văn Lộc này được vận hành tại đây này, có thể chứa các đường link tiếp thị liên kết này và các nội dung quảng cáo này. Chúng tôi có thể thu nhập từ hoa hồng commission từ việc mua của các bạn này. Đấy. Nhưng mà không phải là các bạn trả phí cho mình đâu, các anh chị em trả phí cho đâu, mà là ví dụ như anh chị em đăng ký hosting thì cái công ty hosting kia là trả cái hoa hồng cho Lộc. Đấy. Hay là cái công ty tên mình kia là trả hoa hồng cho Lộc. Còn cái giá của anh chị mua không thay đổi nhé. Cho dù anh chị có kích vào cái đường link của Lộc hay không kích vào thì cái giá của anh chị mua nó vẫn giữ nguyên như vậy, đúng không ạ? Đấy. Và Lộc cũng giải thích rõ lý do là tại sao lại có những cái đường link như thế này. Đấy. Một là Lộc để duy trì cái vận hành của website này. Hai là để thanh toán một số những chi phí dịch vụ hosting của tên miền hàng năm mình phải thanh toán. Rất là minh bạch với các anh chị em về cái đó. Và cái trang mà chứa những cái đường link liên kết này chính là cái trang công cụ này. Trang công cụ khuyên dùng này, chìa khóa bí mật để xây dựng doanh nghiệp trực tuyến này. Đây là những công cụ mà chính Lộc sử dụng để xây dựng một doanh nghiệp online thành công và đưa nó lên tầm cao mới. Lộc xin tôn trọng và chú trọng đến tính minh bạch trong mối quan hệ của mình với khách hàng và độc giả. Trên trang web này Lộc sử dụng các affiliate link, link tiếp thị liên kết và quảng cáo tiếp thị liên kết để kiếm tiền từ các sản phẩm hoặc dịch vụ được đề cập trong nội dung. Nếu bạn bấm vào một tiếp thị liên kết hoặc mua một sản phẩm hoặc dịch vụ thông qua affiliate link của Lộc, Lộc có thể nhận được một khoản hoa hồng. Điều này không làm tăng giá trị của sản phẩm hoặc dịch vụ đó đối với bạn và không có chi phí bổ sung đối với bạn. Và Lộc cam kết là chỉ quảng cáo các cái sản phẩm hoặc dịch vụ mà Lộc tin tưởng đã sử dụng hoặc nghiên cứu kỹ lưỡng nhé. Hoa hồng thu được từ việc sử dụng đường link này nhằm giúp duy trì và phát triển trang web cũng như hỗ trợ công việc của Lộc. Đấy, tức là có một cái để mình duy trì được sinh nhai đấy. Lộc luôn đặt tính minh bạch và đạo đức trong công việc trước hết và luôn cố gắng cung cấp giá trị cao nhất cho bạn và độc giả. Nếu có bất kỳ câu hỏi hoặc cần thêm thông tin về việc sử dụng liên kết đến trang web này, xin vui lòng liên hệ. Đó. Thế là minh bạch. Và bản thân các cái công ty mà Lộc làm đối tác với họ là Lộc cũng phải minh bạch với họ về cái nguồn lưu lượng truy cập. Ví dụ như là họ sẽ hỏi mình là cái hoa hồng này của bạn là đến từ nguồn nào. Đấy. Nếu mà chúng ta làm về tiếp thị liên kết mà chúng ta không trả lời được câu hỏi đó ấy, là có khả năng là họ sẽ không trả cho chúng ta commission. Tức là họ đang nghi ngờ mình là cái nguồn lưu lượng truy cập đó đến từ cái nguồn không minh bạch. Nhưng nếu chúng ta có website, chúng ta trả lời cho họ là tôi dẫn khách hàng từ thông qua website của tôi, thì nó rất là chính thống, đúng không ạ? Chính thống, chính quy. Đấy.
Nên chúng ta sẽ không bị mất cái tiền hoa hồng nha các anh chị em nhé. Nếu mà chúng ta chạy quảng cáo Google Ads ấy thì họ sẽ phải điều tra xem là cái nguồn gốc từ đâu. Nếu mà họ biết từ quảng cáo như thế này ấy là họ sẽ có thể không thanh toán cho chúng ta đâu, đúng không ạ? Nếu mà cái điều khoản quy định của họ là không được phép chạy quảng cáo trả phí, đúng không ạ? Tức là paid ad đấy, paid ad. Thì nếu mà chúng ta vi phạm thì chúng ta không được nhận hoa hồng rồi. Đó. Nên là thông qua website thì chúng ta có thể là làm theo kiểu là free traffic, đúng không ạ? Đó. Thì chúng ta sẽ đường đường chính chính mà chúng ta lấy hoa hồng thôi. Đó là công sức của chúng ta mà. Đó, đấy là chia sẻ với các anh chị em góc độ như vậy. Anh ơi, cho em hỏi làm web gắn link affiliate về hosting và AI thì làm web dạng nào? Blog, web bán hàng và dùng theme nào ok nhất? Dùng theme ấy thì chúng ta dùng theme nào cũng được. Nếu như mà chúng ta muốn dùng một cái theme mà vừa để xây dựng thương hiệu cá nhân thì Lộc có thể khuyên các anh chị em sử dụng cái theme Astra. Theme Astra này là cái theme rất là mạnh. Trong cái theme này ấy, nó sẽ có nhiều các cái chủ đề và topic khác nhau để các anh chị em chọn. Và cái theme nữa là anh chị em dùng cái theme Gnews, theme G, chữ G ấy, dây ấy, Gnews. Đó. Và cái theme Astra này thì Lộc có đường link tiếp thị liên kết này ở trong cái trang công cụ của Lộc. Còn cái theme Gnews này thì cũng có, tạo ra là có. Trong cái chương trình học này ấy, thì Lộc cũng đã nói với các anh chị em là các anh chị em sẽ không mất tiền để mua các cái công cụ. Đây là một cái lời hứa của Lộc. Tức là tất cả các công cụ như là về các cái plugin này để chúng ta xây dựng website á, như là Rank Math này, hay là công cụ như là cái công cụ mà liên quan ấy, phải trả phí ấy, thì Lộc sẽ gửi cho các anh chị một cái file. Đương nhiên là nó sẽ dùng được và các anh chị em không phải mất tiền mua. Nếu mà chúng ta muốn tiết kiệm thì chúng ta không phải mua cái điều đó. Thì Lộc sẽ gửi cho các anh chị nhé, gửi những cái file cài đặt. Và file cài đặt này thì đương nhiên là nó sẽ không cập nhật từ chính nhà cung cấp, được không ạ? Bởi vì đấy là Lộc sử dụng cái tài nguyên của Lộc gửi cho các anh chị em, nó sẽ không cập nhật được từ nhà cung cấp nhé. Anh chị em hiểu cái điều này không ạ? Bởi vì cái bản mà Lộc mua ấy, ví dụ như bản cái theme về Flash Sum để chúng ta làm về bán hàng á, thì Lộc đã trả ra là 35 đô để mua cái theme này, 35 đô. Đó. Thì Lộc chia sẻ với các anh chị em cái này nhé. Đấy, hay là theme của My Theme Shop cũng như vậy, là Lộc cũng đã bỏ chi phí ra để Lộc mua và chia sẻ lại với các anh chị em. Đó. Còn cái việc mà Lộc nói với các anh chị em mà sử dụng cái đường link của Lộc ấy, đó là một cái sự mà các anh chị em quý, các anh chị em trân trọng, của các anh chị em mà cảm thấy có thể ủng hộ Lộc thì các anh chị em mua thông qua đường link của Lộc, được không ạ? Đó. Thông qua đường link giới thiệu của Lộc, đường link tiếp thị liên kết ấy. Thế là Lộc rất là minh bạch với các anh chị em về cái điều đó nhé. Còn lại thì tất cả những cái tài liệu mà Lộc gửi cho các anh chị em ấy đều không tốn phí, được không ạ? Thì các anh chị em nhắn tin cho Lộc thì Lộc sẽ gửi thôi. Đó. Tức là nói ban đầu như thế nào thì thực hiện y như vậy luôn, chứ không phải là nói một đằng nhưng mà lại làm kiểu đó. Chia sẻ hết luôn. Đấy, để chúng ta có thể có kết quả luôn, được không ạ? Một team Flash xong có thể sử dụng cho nhiều người được. Vâng, sử dụng cho bao nhiêu website cũng được. Đương nhiên là nếu như Lộc đem cái đó đi bán này, thì là không được. Nhưng mà Lộc chia sẻ cho những người bạn học viên của mình để dùng thì không vấn đề gì cả. Nếu mà Lộc đem đi bán thì nghĩa là nó liên quan đến vấn đề về bản quyền. Mình không có quyền bán những cái đó, mình có thể chia sẻ cái đó cho người khác được. Tức là nó liên quan đến vấn đề đạo đức thôi. Còn đầy người ta vẫn bán mà. Người ta bán với giá 100.000. Nhiều trang web họ bán cái đấy đó. Họ mua về sau họ bán lên đấy.
Nhưng mà cái này nó liên quan đến vấn đề đạo đức cho nên là cũng không có bán, mình chỉ chia sẻ cho người khác sử dụng thôi. Nên các anh chị em yên tâm là cái file đó đọc gửi cho các anh chị em thì nó sử dụng không có mã độc, không có vấn đề gì đâu. Nó chỉ có là nó không cập nhật từ nhà cung cấp. Ví dụ như nhà cung cấp họ cập nhật cái giao diện đó hay là cập nhật cái plugin đó ấy, thì nó không được cập nhật trực tiếp từ nhà cung cấp thôi. Còn nếu mà là gửi cho các anh chị em cái bản mới nhất thì nó cũng là cập nhật một cách gián tiếp. Đó là chia sẻ chân thực nhất với các anh chị em là như vậy. Có anh chị em nào có câu hỏi gì về từ đầu buổi cho đến bây giờ không ạ? Lộc thấy có một số anh chị em là có website rồi đấy, thì không biết là có câu hỏi gì để phát triển website lên hay không? Nhưng chúng ta cứ hỏi thật nhiều à? Bởi vì mấy khi có người sẵn lòng trả lời tất cả những câu hỏi về thắc mắc, đúng không ạ? Vâng. Chúng ta sẽ được tìm hiểu những cái nhà cung cấp sản phẩm mà hoa hồng của họ có thể từ 10% đến 30%, thậm chí là 60% commission, tức là phí hoa hồng ấy, hoa hồng giới thiệu ấy. Về ví dụ nhé, ví dụ như cái hosting của Amanda ấy, hosting của Amanda nó lên đến 30%. Giả dụ như Lộc có một cái đường link của cái này và gửi cho các anh chị em đăng ký và đăng ký cái hosting của Amanda này, thì Lộc sẽ được nhận khoảng đó. Lộc chưa đăng ký bên này bao giờ, nhưng mà Lộc biết rằng là của bên Amanda này nó lên đến 30% hay sao ấy. Đó. Thì bất kỳ ai làm website thì cũng đều cần phải hosting mà, đúng không ạ? Hosting thì có của Amanda này, và hiện nay thì Lộc đang dùng hosting của AZDZ, là của một nhà cung cấp Việt Nam. Đó. Lộc được hưởng 10% từ cái giới thiệu, và cái phần trăm này nó là phần trăm trọn đời nhé. Tức là cứ mỗi lần khách hàng họ gia hạn dịch vụ ấy thì Lộc lại được hưởng 10%. Đấy là cái bí quyết để chọn hoa hồng đấy. Chọn hoa hồng tiếp thị liên kết, tức nó là recurring nhé. Recurring commission. Đấy. Cái này ít người biết lắm. Phần lớn mọi người chỉ chọn những cái hoa hồng một lần này. Nhưng mà Lộc chọn cái hoa hồng này nó là xoay vòng như này. Hosting của Tinger thì Lộc chưa đăng ký tiếp thị liên kết. Cái này thì chúng ta có thể lên Google search được ngay. Đó. Và các anh chị em mà muốn đăng ký của hosting Tinger thì báo Lộc một câu để Lộc tạo cái đường link tiếp thị liên kết sau gửi cho các anh chị em. Đó. Đằng nào chúng ta cũng phải đăng ký, đúng không ạ? Đó. iNet thì như là nhiều hơn đấy. iNet thì như 30% hay sao? iNet của anh Nguyễn Trọng Thơ, nhưng là Lộc thì đang dùng của bên AZDZ, dùng đây từ hồi 2018. Mình khách hàng trung thành ở bên này, bởi vì là tất cả những cái gì liên quan đến kỹ thuật hay là thắc mắc về kỹ thuật hay là hỗ trợ về kỹ thuật ấy, là bên AZDZ này hỗ trợ rất là nhiệt tình luôn. Họ chuyên nghiệp lắm. Mình nhiều khi mình ngại động chạm về vấn đề kỹ thuật ấy, mình nhờ họ can thiệp, nhờ họ xử lý cho mình, cái là chỉ cần gửi một cái ticket, gửi một cái nhờ hỗ trợ cái nào họ làm giúp cho mình thôi. Đó. Buổi hôm nay thì chúng ta sẽ tổng quan như vậy, và buổi sau chúng ta sẽ tiến hành là đăng ký. Đó. Buổi hôm nay chúng ta sẽ giải quyết được cái vấn đề đó chính là tại sao làm website, đúng không ạ? Trả lời cái câu hỏi là why, tại sao, cái tại sao nó phải đủ lớn thì chúng ta mới đi được lâu. Và cái thứ hai là chúng ta chọn cái ngách, chọn cái hướng đi ấy, thì chúng ta sẽ phát triển cái website của chúng ta. Đó. Và chốt xong cái buổi này là chúng ta sẽ chọn được cái hướng đi để chúng ta mua tên miền cho buổi sau đấy. Nếu mà chúng ta chưa chọn được cái ngách và hướng đi thì chúng ta sẽ chưa biết là mua tên miền gì. Đó.
Hostinger là 60% một lần duy nhất. Họ trả cho chúng ta nhiều như vậy đó. Cái này thì tùy theo mỗi anh chị em thôi. Nếu mà chọn recurring thì hoa hồng một lần thì nó chỉ là 10%. Còn nếu mà một lần duy nhất thì hoa hồng một phát là được 60% luôn. Nó tùy theo mỗi người. Và Lộc cũng không yêu cầu là anh chị em bắt buộc là phải mua thông qua đường link của Lộc đâu nhé. Anh chị em có thể tự do thoải mái hết. Rất là vô tư luôn, không phải nghĩ ngợi gì cả. Bởi vì nó cũng chỉ là một cái khoản nho nhỏ thôi mà. Lấy tên miền tên của mình có thể chọn nhiều ngách trong một website được. Có thể chọn được nhiều. Nhưng mà với cái sức của chúng ta ấy, thì chúng ta sẽ làm khoảng độ 3 đến 5 ngách. 3 đến 5 ngách. Ví dụ như là trang của anh Ngọc ấy, là anh ấy làm về coi này, làm về viết blog này, làm về email marketing này. Đó. Rồi thì phát triển kiếm tiền từ việc viết lách đấy. Đó. Cũng 3 đến 5 ngách. Mà có điều kiện thì có thể là mỗi một tên miền sẽ đi vào một ngách khác nhau, tập trung vào một ngách. Ví dụ như của anh ấy là coi đến rồi thì anh tập trung vào mảng crypto, còn Ngọc đến rồi là anh ấy tập trung vào mảng viết lách. Còn cái trang nơi tôi sống này anh ấy tập trung vào mảng review những cái đồ gia dụng. Đó. Lộc cũng có một số trang, nhưng mà anh chị em cũng có thể hợp tác được, như là trang về nhà rồi.com này. Đấy, cũng là về đồ gia dụng này. Đấy, hoặc là trang trước đây Lộc làm một cái trang về mã giảm giá, là cái trang này, vincoupon.com. Vin này tức là Việt Nam, coupon này là mã giảm giá. Đấy. Hiện tại thì Lộc đang phát triển cho một khách hàng là cái trang mỹ phẩm winskin.com, chuyên về các sản phẩm trị nám mụn. Cái trang Ninh Bình Motorbike này thì là khách hàng ngày xưa Lộc hỗ trợ từ trước dịch, và bây giờ khách hàng vẫn đang duy trì. Và Lộc cũng có một số website nữa thì không tiện kể ra đây. Đó, chúng ta có thể sử dụng làm được nhiều thứ. Nếu chọn thị trường nước ngoài thì nên chọn ngách nào và tên miền như nào? Vì nếu lấy tên mình của riêng mình thì sẽ dài và khó nhớ cho khách hàng chính xác. Ví dụ như ngách về AI đúng không ạ? Hay là ngách về tùy theo cái xu hướng của chúng ta. Nếu mà chúng ta có một cái kiến thức nền tảng, chúng ta có một cái nền tảng nào đó rồi, thì chúng ta đi phát triển chính cái nền tảng đó là tốt nhất. Ví dụ chúng ta giỏi về kỹ thuật hay là chúng ta giỏi về một cái chuyên môn nào đó, thì chúng ta sẽ làm một cái trang web tiếng Anh theo cái chuyên môn đó là để phát triển lên thì rất là tốt. Nếu mà anh chị em mà ngại nói ra cái tên miền hay là ngại mà nói ra cái ngách mà anh chị em muốn đi ấy, thì anh chị em có thể nhắn tin cho Lộc nhé, thì Lộc sẽ tư vấn riêng cho các anh chị em. Như vậy thì sẽ thoải mái đúng không ạ? Bởi vì là nói ra đây lỡ có ai đăng ký mất thì sao đúng không ạ? Còn nếu mà anh chị em có nói với Lộc thì cũng không sao đâu, bởi vì có rất là nhiều cái để làm, và bản thân Lộc thì làm cái dự án của Lộc thì cũng đã tức là mình đã tập trung vào cái của mình rồi, mình cũng không có ấy. Và thứ hai nữa là anh chị em đã hỏi thì mình phải tin tưởng đúng không ạ? Và mình sẽ tôn trọng, và tuyệt đối là mình sẽ không đăng ký tên miền đó của các anh chị em. Đó, yên tâm là như vậy. Không như thế mình còn tư vấn làm sao để phát triển được không nên. Và anh chị em còn câu hỏi gì nữa không ạ?
Đây là Lộc đang giúp anh chị em để có thể là chọn ra được cái hướng đi ấy, cái ngách của mình đó, để buổi sau chúng ta sẽ đi vào thực hành là mua tên miền và đăng ký tên miền và hosting. Tức là chúng ta sẽ làm thực tế luôn. Còn anh chị em mà chưa sẵn sàng thì chúng ta vẫn có thể học tiếp, không sao cả. Học xong 8 buổi thì bắt đầu khởi công xây dựng cũng được, không vấn đề gì cả. Cho em hỏi thêm là mình làm web thì có nhất thiết tạo thêm landing page không? Bản chất của landing page ấy, nó là một cái trang tập trung vào một thứ rồi. Landing page nó như thế này. Landing page ấy là một cái trang mà nó không dẫn đi đâu cả, không dẫn đi đâu, và nó chỉ tập trung một mục đích duy nhất, đó chính là chốt sale, chốt, đúng không ạ? Đó. Trên website của các anh chị em cũng có landing page. Trên website của chúng ta vừa có thể là website, vừa có thể là landing page được. Bây giờ sẽ ví dụ cho các anh chị em một cái trường hợp nhé. Thì các anh chị em nhìn thấy trang của Lộc đây. Thì đây là một cái trang landing page đây này. Đây là một trang landing page. Trang này nó chỉ có tập trung vào một cái hành động, đó chính là đăng ký này. Nó đăng ký này. Và nó không dẫn đến đâu nữa cả. Nó không dẫn đến một cái trang giới thiệu hay là một cái trang liên hệ nào khác cả. Mà nó chỉ có một mục đích là anh chị em, người đọc, người ta sẽ đọc vào đây. Đấy. Lộc có thể là gửi cái trang này vào trong email marketing, hoặc là có thể chạy quảng cáo cái trang landing page này. Và Lộc có thể tạo ra bao nhiêu trang landing page cũng được. Nó được tạo ra từ cái trang tên miền phụ đây này, base.trần-văn-lộc.com này. Và trong cái này nó có một cái trang là trang first web. Đó. Anh chị em hiểu được ý nghĩa của trang landing page này chưa? Đó. Còn tên miền gốc của mình thì nó vẫn là trang trần-văn-lộc.com, được không ạ? Chúng ta không cần phải mua cái trang landing page đâu. Đó. Website chúng ta có thể làm một cái điều đó rất là dễ, rất là dễ. Đó. Trên cái trang này mình cũng có thể mở shop bán hàng được. Đây ạ, shop bán hàng đây, đúng không ạ? Chứ đây là Lộc bán những cái voucher của MB Bank này. Đó. Khách hàng người ta đăng ký mua cái tài khoản là 25 triệu thì Lộc bán cái voucher đó giá là 80.000. Đó. Khách hàng muốn mua đăng ký những cái tài khoản trị giá 11 triệu thì Lộc bán cái voucher là 60.000. Đó. Mình có thể làm được nhiều thứ trên cái website này nhé. Đó. Thông qua những cái đường dẫn link này, thông qua những cái tên miền phụ này. Đó. Hoặc là chúng ta cũng có thể làm email marketing thông qua cái trang web này được. Đây là Lộc tích hợp với cả ConvertKit đây. Đó. Người truy cập có thể điền email của họ đây và nhấn vào nút đăng ký này thì sẽ nhận được email của Lộc. Đó. Đây là dịch vụ của bên ConvertKit. Thì trang này thì Lộc cũng không dùng đến. Hiện tại thì người dùng là có thể đăng ký nhận email của Lộc thông qua cái phần này, chỗ này này. Cái phần là nhận những cái chiến lược, những cái kỹ thuật ưu đãi này, hay những cái mà Lộc sẽ làm cái email marketing đấy, là thông qua cái chỗ này. Đó. Hoặc là người truy cập có thể đăng ký ở cái chỗ trang này, newsletter đây. Đó. Tức là website nó có thể làm được nhiều thứ như vậy. Điền họ tên và email vào đây. Đó. Dạng mình viết một bài trên web điều hướng khách hàng sang đó chốt ạ. Đúng rồi. Có thể là một bài trên website, hoặc có thể là mình chạy quảng cáo từ trên Facebook về thẳng cái trang landing page đó vẫn được. Hoặc là mình gửi email cho những cái người đăng ký website của mình và dẫn họ đến cái đường link trang landing page đó vẫn được. Bạn chốt trên web luôn, đâu cần dẫn đi đâu nữa. Vâng.
Trang landing page bản chất của nó là chốt. Tại em đọc trên mấy web mình bấm vào link nó hiện ra trang khác. Và tùy theo mình điều hướng họ đến đâu thôi ạ. Nếu có sản phẩm thì dùng WooCommerce tạo giỏ hàng chốt. Vâng, cũng được ạ. Vâng, vậy để học bài vỡ nữa để em hiểu rõ hơn. Đó. Nếu như mà mình làm tiếp thị liên kết cho các sàn thì cái đường link đó thì sẽ dẫn sang các sàn nhé. Ví dụ như trang này. Ví dụ như trang về nhà rồi.com này. Mình sẽ viết những cái bài về review sản phẩm đó. Sau đó thì sẽ dẫn nó tới nhà cung cấp thôi. Dẫn cái đường link đến nhà cung cấp. Tức là người đọc người ta sẽ... Đây là những cái bài viết này. Đó. Trong những cái bài viết này mình chèn link dẫn đến nhà cung cấp. Đó. Ví dụ như mình giới thiệu về sản phẩm dầu gội phủ bạc này, Xin He này. Đấy. Hoặc là Laco này, rong nho Sabudo này. Đó. Hướng dẫn sử dụng máy rửa mặt Foreo này. Đây là một cái bài hướng dẫn nhé. Và trong này nó sẽ có cái phần đăng ký này. Đăng ký mở tài khoản để mua cái máy này đó. Đó. Và nó sẽ dẫn đến cái trang foreo.com. Cái máy này thì nó cũng có giá mấy triệu đấy, 2 triệu, 3 triệu, 6 triệu. Và commission mình được nhận là 15%. Đó. Khi họ nhấn vào đây là nó có chứa cái đường link tiếp thị liên kết của mình, là mình đã dẫn khách hàng đó tới trang web bên này. Đó. Và nếu khách hàng họ mua sản phẩm máy rửa mặt ở trên trang web của họ ấy, thì họ sẽ ghi nhận là mình đã giới thiệu khách hàng cho họ. Và tiếp thị liên kết là như vậy. Đó. Anh chị em nghe về chủ đề website này có thấy chán không ạ? Có thấy buồn ngủ hay là có thấy... Thực ra nó thiên về kỹ thuật nhiều đúng không ạ? Nó không có hào hứng như là những cái khóa học khác. Nhưng mà nó đang tạo ra nhiều nguồn thu nhập cho nhiều người đấy. Những cái người mà họ biết cách làm ạ, họ vẫn đang thầm họ làm đó. Và thường thì những người ta kiếm được thì người ta kín tiếng lắm, người ta không có chia sẻ đâu. Phải chia sẻ thì nó cũng nhiều người biết tới. Nên là thường họ sẽ chia sẻ là thông qua các khóa học trả phí. Rồi, Lộc rất là mong muốn là các anh chị em có thể là chia sẻ một chút cái định hướng của các anh chị em là chúng ta đến với khóa học website này để làm gì và chúng ta mong muốn có được kết quả như thế nào. Thì Lộc sẽ tư vấn thêm cho từng mỗi anh chị em đó, để chúng ta làm sao có được cái kết quả đó. Hoặc là các anh chị em có thể học xong 8 buổi thì bắt đầu xây dựng, hoặc là học để biết cũng được, không xây dựng cũng không sao, coi như là chúng ta biết thêm một cái mới, một cái lĩnh vực mà chúng ta chưa từng động chạm bao giờ, hoặc là bây giờ chúng ta chưa muốn phát triển thì sau này chúng ta có điều kiện chúng ta phát triển, thì chúng ta nghe 8 buổi này cũng rất là giá trị đó. Còn bây giờ là cũng đến 9:40 rồi thì cũng có thể là chúng ta sẽ kết thúc sớm hôm nay để hẹn gặp nhau vào tối thứ Tư. Và trước khi chúng ta vào tối thứ Tư thì tốt nhất là các anh chị em có một cái chủ đề mà chúng ta đã định lên kế hoạch trong đầu, hoặc là chúng ta định làm gì với nó để buổi học tiếp theo chúng ta có thể thực hành được ngay được. Còn anh chị em nào có câu hỏi gì nữa không ạ? Thế các anh chị em ở lại đến bây giờ là còn 12 người thì chúng ta là cũng khá là chất lượng đúng không ạ? Ít nhất là không bị tụt hết. Và các anh chị game TK không biết là tên là gì, không biết là ở ngoài đời là tên là gì, không biết là đăng ký là tên là gì. Để Lộc biết thì Lộc sẽ có thể là nhắn tin hoặc là tư vấn thêm cho cũng được. Vâng, thế thì Lộc sẽ xin kết thúc buổi Zoom nhé.
Em sẽ dừng cái phần ghi hình ghi âm ở đây này. Nếu các anh chị em mà không tự tin bật cam thì cứ tắt cam cũng được.